Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái bánh hấp nha. Bánh gạo hấp đơn giản, ngon hơn cả bánh ít trần luôn, mà mình làm cũng dễ nữa. Bánh mềm dẻo, hấp hôm nay để qua ngày hôm sau mình ăn cũng ngon luôn, với nhân thịt là chống ngán nữa. Dễ ăn, ngon miệng. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem luôn nè. Trước hết là mình có ở đây 100g bột mì đa dụng, 100g bột nếp. Tiếp theo là 200g bột gạo nha. 3 loại là 400g. Và 600ml nước cốt dừa, nước cốt hơi đặc một chút. Thêm chút xíu muối. Phần nhân thì mình có muỗng canh tôm khô ngâm nở, 200g thịt nạc xay ra. Có tiếp một cái củ hành tây trắng nè, nửa cái củ sắn thôi ha, hoặc là không có củ sắn thì dùng củ su su cũng ngon nữa. Hành lá và ngò rí cho nó thơm. Rồi sẽ cho 200g bột gạo vào thao, 100g bột mì đa dụng, còn bột nếp thì chừa lại, thêm chút muối vô luôn. 600ml nước cốt dừa các bạn cũng cho hết vô. Bánh này mình làm theo kiểu bánh hấp miền Tây cho nên là dùng thêm nước cốt dừa. Còn nếu như mà các bạn không thích nước cốt dừa đó thì mình dùng nước lọc cũng không sao nha. Nhưng mà mình thích ăn bánh mà béo béo á, có nước cốt dừa vô thì cái bột của mình nó cũng sẽ mềm dẻo ngon hơn nước lọc. Khuấy đều cho bột nó tan mịn ra thì thấy nó hơi sệt sệt vậy nè, mình để yên cho nó nghỉ một chút đi. Quay qua đây mình đi làm phần nhân luôn ha. Mình sẽ gọt nửa cái củ sắn ra lát mỏng mỏng. Củ sắn này á, xào chung với nhân á, thì nó ngọt và nó ngon lắm. Sắc sợi lại cho nó đều đều luôn. Ở trong kênh mình có bán thêm các sản phẩm liên kết á, thì mời các bạn bấm vào góc trái video có hiện chữ xem sản phẩm á. Cứ bấm vô xem lựa chọn mua ủng hộ mình với nha. Một củ hành tây trắng mình cũng sắc ra luôn. Còn không thích dùng hành tây thì các bạn thay bằng hành tím và tỏi, mình cũng sắc băm nhỏ nhỏ vậy đó để xào cho nó thơm. Ở đây mình dùng hành tây, vừa ăn hành cho nó ngọt và vừa có thêm cái chất rau nữa. Sắc ngò rí và hành lá cũng sắc nhỏ nhỏ ra, để sẵn qua một bên. Bắt cái chảo lên trên bếp, cho thêm 2 muỗng canh dầu. Rồi làm nóng chảo, mình hãy cho hành tây vô mình xào. Sao cho hành của mình nó dậy mùi lên. Rồi các bạn sẽ cho 200g thịt nạc vô xào. Xào lửa lớn nha, cho phần thịt này nó rời á, nó săn, nó không có bị ra nước. Tiếp theo là củ sắn nè, cũng cho vô xào cùng luôn. Còn thích có màu đỏ đỏ thì các bạn thêm chút xíu cà rốt, sắc hạt lựu vô cũng ngon nữa. Rồi tôm khô ngâm mềm để cho nó ráo nước cũng cho vô xào. Mình làm phần nhân vừa có thịt vừa có tôm vậy nè, nó thơm mà nó ngọt nữa. Gia vị thì mình nêm đường, hạt nêm, dầu hào, tiêu xay. Các bạn cho tiếp hành và ngò vô luôn, rồi xào thơm lên. Nêm nếm cho vừa miệng nha, nó sẽ có cái vị mặn mặn ngọt ngọt. Tại vì bánh chút mình còn ăn cùng nước mắm không sao. Rồi cái chảo này đổ phần nhân ra bên ngoài hết, rồi mình khuấy đều bột mình cho vô cái chảo. Sẽ đảo đều trên bếp. Bước mà mình khuấy vậy nè, gọi là lấy trùng bột, giúp cho bột của mình nó đặc lại. Nó sẽ đặc, không có sợ ốc trâu đâu, các bạn cứ đảo lửa vừa vừa vậy đó. Cái chảo nó đang nóng thì bột nó nhanh đặc lắm. Tại vì á, phần bột nếp mình chừa lại sau rồi thì phần bột này á, nó cũng lỏng. Mình cứ đảo cho nó khô lại là được à. Khi bột mà nó khô hết nước thì nhắc xuống liền ha, không có cần phải để lâu quá đâu, nó dễ cứng lắm. Lúc này nó còn nóng nè, mình sẽ cho tiếp 100g bột nếp vô. Rồi trộn đều lên. Bột nếp thì không có cần phải nước sôi, cho nên nó là bột nóng nóng mình cho vô được rồi. Khuấy đều cho nó nguội bớt rồi nhồi bằng tay. Cho chút xíu dầu ăn vào trong bột á, thì mình nhồi nó không có bị dính tay. Bột lúc này dẻo mịn và quyện thành một khối vậy là ngon nè. Các bạn làm á, mà mình thấy cục bột nó mềm mềm ẩm ẩm á, thì ra cái bánh nó mới mềm ngon, chứ nó cứng là ra bánh nó bị khô á. Bây giờ mình đi vo bánh luôn ha. Sẽ lấy một cái viên bột gấp đôi, rồi cái dàn mỏng mỏng ra, cái múc nhân lên. Thì tỷ lệ là 2 bột 1 nhân là cái bánh nó vừa ăn. Dù là làm bánh gì cũng vậy, nhân ngọt hay là nhân mặn gì cũng vậy luôn.
Hễ mà gói nhân á, là các bạn cứ làm 1 nhân 2 bột. Tỷ lệ như vậy á, là mình thấy dùng bánh nào cũng ngon hết á. Vo tròn lại cho cái bề ngoài á, nó hơi láng láng chút, hấp ra cái bánh nó hấp dẫn hơn. Rồi các bạn để qua một bên, phủ chút xíu bột mì cho nó đừng có bị dính á. Rồi cái mình vo tiếp cứ 1 nhân 2 bột, túm đều, đừng có cho nó ló nhân ra là bánh nó hấp dẫn hơn. Phủ lại rồi vo tròn lại, cứ lần lượt mình làm cho đến hết phần bột và phần nhân nha. Tỷ lệ vậy là mình thấy vừa bột vừa nhân. Mình có làm thêm cái kiểu bánh quay dạt nè. Bánh này thì cứ mình túm nhân lại các cái mép mình túm cho sát lại, nó sẽ dễ hơn cái bánh hình tròn. Hai loại bánh, thích kiểu nào làm kiểu đó. Bắt nước sôi lên sẵn rồi mình sẽ thả bánh vô nha. Phải nước sôi thả vô bánh nó se cái lớp bột nó không có bị dính, và bánh của mình nó cũng không bị sượng bột nữa, nó dễ mềm chín. Để cho nước nó sôi lên, mình để nhẹ cái đừng có bám ở dưới đáy chảo nè. Khuấy đều, để lửa nhỏ vừa, mình luộc cho nó chín. Đậy nắp lại đi, luộc nó sẽ nhanh chín hơn. Khi mà các bạn thấy bánh nó nổi đều lên trên mặt hết là bánh chín này, mình tắt bếp. Bây giờ mình sẽ vớt lên, thả qua bên cái thau nước lạnh để rửa phần bột cho nó đừng có bị hôi bột. Vớt lên hết luôn ha. Mình luộc hết một lần cho nó nhanh nè, khỏi chia ra làm 2 chảo. Xong rồi nè các bạn, rửa sơ qua nước rồi mình sẽ vớt lên cho ráo, chế dầu ăn vô, đảo đều lên. Bánh vậy là ngon rồi đó. Còn nóng thì các bạn thấy nó hơi mềm, nhưng khi nguội là bánh rất là vừa ăn. Còn các bạn làm mà cứng quá đó, khi nóng mình thấy nó vừa ăn, chứ khi nguội là nó bị khô. Bánh này là bảo đảm siêu ngon luôn, dù để nguội hoặc là để qua ngày hôm sau nó cũng không có bị cứng nữa, lớp mặt nó cũng không bị khô. Thêm một ít hành phi lên cho nó ngon nè. Đây, bánh hấp đã sẵn sàng kết hợp với 3 loại bột. Lần đầu tiên mình làm cái món bánh mà kết hợp 3 loại bột mà mình thấy rất là ngon, vừa ăn luôn á, mềm mềm dẻo dẻo, có cái độ dai dai nhẹ nhẹ từ bột mì đa dụng á các bạn. Bánh này ăn xuất sắc lắm. Khi ăn mình có thể kết hợp với nước mắm tỏi ớt chua ngọt nè, hoặc là các bạn chấm nước tương tỏi ớt cũng ngon luôn. Thêm chút xíu rau sống cũng ngon. Ăn không vậy cũng ngon nữa. Bánh này mà gói ở trong lá chuối đó, các bạn cầm miếng lá chuối mình ăn không cũng ngon luôn, khỏi cần nước chấm luôn á. Ngon dữ lắm. Bữa nào các bạn rảnh á, cứ làm thử nha, bảo đảm siêu ghiền. Có nước cốt dừa nó béo béo nữa, bột mềm mềm dai dai, phần nhân thịt củ, có thêm tôm khô thơm phức, phi cho ở bên ngoài nữa càng tăng thêm độ thơm ngon cho bánh. Bánh này cứ để yên, qua ngày hôm sau mình ăn cũng ngon, không có cần phải hấp trở lại luôn á. Và bây giờ chúc các bạn ngon miệng nha. Vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Và mời các bạn bấm vào góc trái video xem sản phẩm hoặc là ảnh kênh, chuyển đến cửa hàng lựa chọn nhiều sản phẩm ủng hộ mình nha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.